Xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui vì lại được gặp quý vị và các bạn trong video ngày hôm nay. Thì theo yêu cầu của một số anh em thì video ngày hôm nay tôi sẽ đo tốc độ có tải và không tải của hai chiếc motor này. Đấy thì phía bên tay trái của tôi là chiếc motor lớn 24V 2,7A và phía bên tay phải của tôi là chiếc motor nhỏ cũng là 24V nhưng mà chỉ có 1,3A. Rồi thì bây giờ tôi sẽ đo đường kính của hai chiếc motor này xem như thế nào nhé. Với chiếc motor nhỏ này là có đường kính là 6 phân và chiếc motor lớn này có đường kính là 8 phân. Rồi thì tôi đã đóng trục quạt vào cả hai chiếc motor này rồi. Bây giờ tôi sẽ dùng đồng hồ đo tốc độ để tôi đo trước tiên là ở chế độ mà không tải của hai chiếc motor này. Và tiếp theo thì tôi sẽ dùng một cánh quạt như thế này và cánh quạt này nữa để lắp vào xem là nó quay với tốc độ khi mà có tải thì nó sẽ đạt được vòng tua là bao nhiêu. Vâng, và bây giờ thì tôi bắt đầu thử nghiệm trên chiếc motor nhỏ này trước. Và trong cái cuộc thử nghiệm này thì tôi sẽ dùng nguồn điện là 24V và tôi chỉ dùng duy nhất cái nguồn điện là 24V này thôi. Rồi bây giờ thì mời các bạn theo dõi tiếp nhé.